Hello, xin chào mọi người. Rảnh ở nhà không có việc gì làm bởi vì chúng ta vẫn đang ở trong đợt giãn cách mà. Thời tiết ở ngoài thì rất là đẹp. Mình sẽ cho mọi người nhìn thời tiết ở ngoài nhé. Thời tiết ở ngoài đẹp không? Thời tiết ở ngoài mưa rất là to, rất là đẹp. Đường phố rất là vắng. Đang rảnh quá không biết làm gì cho nên là mình sẽ rủ các bạn làm chè khúc bạch cùng với cả mình nhá. Khiếp, và hầu như là hè nào thì mình cũng làm món chè này. Ok, bây giờ chúng ta cùng bắt tay vào làm chè khúc bạch nhá. Ngày hôm nay thì mình sẽ làm hai vị chè khúc bạch. Đấy là vị phô mai với cả vị trà xanh. Thì một trong những cái nguyên liệu mà cần thiết nhất đó chính là đây, mình có sữa tươi với cả kem tươi, whipping cream mọi người nhé, với độ béo là 35% trở lên. Còn với sữa tươi ấy, thì các bạn dùng sữa tươi không đường, và các bạn thích dùng loại sữa tươi không đường nào cũng được. Gelatin lá của nhà mình, thường thì nếu mà gelatin ý, thì nó sẽ có dạng lá mỏng như thế này hoặc là dạng bột. Đấy, thì nhà mình luôn luôn sẵn mấy cái đồ này tại vì là mình hay làm bánh ấy. Thì nếu mà bạn nào không thích ăn gelatin thì các bạn có thể sử dụng bột thạch cũng được. Đó, thì với món này thì mình làm hai cái vị với định lượng này cần khoảng 15 gram gelatin. Gelatin nó như này mọi người. Đó, bây giờ thì mình sẽ cắt cái gelatin này ra vào một cái bát. Sau đó thì mọi người sẽ dùng nước lạnh. Mọi người nhớ là chúng ta sẽ dùng nước lạnh để mà ngâm gelatin nhá. Tại vì sao phải dùng nước lạnh? Tại vì là nếu mà khi mà các bạn dùng nước, thậm chí là nước nguội bình thường ấy, các bạn ngâm cái gelatin này thì khi cái gelatin nó nở ra, nó sẽ bị tan bớt vào trong nước. Cho nên là cái định lượng gelatin của các bạn nó sẽ bị thay đổi. Ngâm bằng nước lạnh thì lúc sau khi nó mềm ra thì nó vẫn là 15 gram. Nhưng mà nếu mà các bạn dùng nước nguội bình thường, hoặc là đặc biệt là không được dùng nước nóng nhá. Nếu mà mọi người dùng nước nguội bình thường thì cái 15 gram này nó sẽ không còn là như thế nữa, mà nó sẽ hao đi, chỉ còn khoảng tầm 12 gram rồi 11 gram thôi. Chúng ta sẽ ngâm ở đây khoảng tầm 15 phút nhá. Rồi trong thời gian đó thì chúng ta sẽ đi chuẩn bị cái trà xanh. Đây cho mọi người xem cái trà xanh, mình sẽ zoom vào gần đây cho mọi người nhìn nhá. Ok, đây là cái loại trà xanh mà mình dùng này. Cái bột trà xanh này thì các bạn mua rất là dễ ở những cái siêu thị. Đây, bên trong trông nó như thế này. Mình sẽ dùng khoảng tầm một thìa này là khoảng tầm 5 gram. Đó, các bạn cho bột trà xanh này vào trong bát. Sau đó thì các bạn sẽ cho nước nóng vào. Các bạn sẽ cho khoảng tầm một thìa canh nước nóng trước hộ mình. Rồi mình cũng có cái dụng cụ mà khuấy matcha này mọi người. Mình sẽ đánh đều cái bột matcha này với cái nước nóng này trước, để cho nó tan trước một phần ra. Đây, mọi người cứ quết cho nó tan đều hết cái bột matcha này nhá. Mọi người lại cho tiếp một thìa canh nước nóng vào, và mọi người lại tiếp tục đánh. Chúng ta sẽ được cái hỗn hợp trà xanh cô đặc. Tiếp theo là chúng ta sẽ làm đến phần phô mai nhé. Ở đây thì mình có 2 miếng phô mai con bò cười này. Mình sẽ cho 2 cái miếng phô mai này vào bát. Và mình cũng sẽ chỉ cho mọi người cái cách để làm chảy cái phô mai này. Khi mà cho vào đồ ăn nó sẽ không bị lợn cợn nhá. Đây, các bạn sẽ cho 2 miếng phô mai này vào trong lò vi sóng này. Sau đó thì mọi người đậy nắp lại, và mọi người sẽ để cho mình cái chế độ medium high này. Rồi mọi người quay 1 phút. Mọi người sẽ đếm nhá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mọi người ấn cái nút mở ra. Rồi mọi người lại đóng một lần. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tại sao mọi người phải làm như thế? Tại vì là khi mà mọi người làm như thế thì cái phô mai của chúng ta nó sẽ chảy ra và nó sẽ rất là nhuyễn mịn. Nếu mà các bạn cứ cho vào lò vi sóng và các bạn cứ để cho nó chạy hết 1 phút ấy, thì cái phô mai của các bạn nó sẽ bị cháy. Và cho nên là các bạn cứ bắt buộc là cứ mỗi 10 giây là các bạn phải mở cái cửa lò ra một lần. Như vậy để cho cái nguồn vi sóng nó tách ra, nó không bị tác động liên tục tới cái viên phô mai, thì cái viên phô mai của các bạn nó sẽ không bị cháy. Đun chảy như này, tương tự cái cách này với cả bơ, với cả sô-cô-la, thì khi mà làm như thế này thì nó sẽ không bị làm thay đổi đi cái kết cấu của cái thực phẩm mà khi mà chúng ta cho vào trong lò vi sóng nhá. Đó, sau đó thì mọi người cho mình một ít sữa loãng vào đây, thì chúng ta đã được cái hỗn hợp phô mai nó rất là nhuyễn mịn rồi. Bước tiếp theo rất là đơn giản, là sau khi mà chúng ta đã có cái hỗn hợp trà xanh với cả phô mai rồi, thì các bạn sẽ làm tiếp đến cái bước tiếp theo. Đấy là các bạn sẽ đun sữa nhá. Ở đây thì mình có 200ml sữa này, mình sẽ cho hết vào trong nồi. Và các bạn sẽ đun đến khi nào mà cái sữa này nó hơi ấm thôi, thì chúng ta không đun sôi nhá. Ủa, cái nồi này của mình nó bị bé quá so với cả cái bếp ga này, nó cứ bị đổ ấy. Đó, ok, đương nhiên này. Hơi sôi lăn tăn nhẹ ở những cái mép ấy, ở những cái mép của nó thì là được.
Mục đích mà chúng ta đun sữa như thế này là để cho cái sữa nóng lên và chúng ta sẽ cho cái hỗn hợp gelatin mà lúc đầu mà chúng ta ngâm vào. Bực mình cái nồi này thích nhở. Chúng ta sẽ cho cái hỗn hợp gelatin lúc đầu mà chúng ta đã ngâm vào để cho cái gelatin nó được tan hết. Cái món chè này thì thực tế nó rất là đơn giản và chúng ta chỉ cần, mình nghĩ chắc là chuẩn bị cái thứ mất khoảng 30 phút ấy là xong xuôi hết, mà chè lại ngon nữa. Cho nên các bạn có thể làm ở nhà ở cái mùa hè này để cho thành viên trong gia đình của mình ăn. Đợt này mình rảnh quá các bạn ạ, dịch mà, cho nên là ở nhà bà chỉ có kiểu nấu ăn thôi. Đây, cái gelatin lúc nãy các bạn ngâm này, bây giờ nó đã tan hết ra như thế này rồi. Các bạn sẽ vắt nó nhá, cái sữa cũng bắt đầu sôi đấy mọi người. Các bạn sẽ cầm lên, các bạn vắt cho nó bớt nước đi. Các bạn sẽ thả hết vào cái chỗ sữa này và chúng ta sẽ nguấy đều để cho cái gelatin này nó tan ha. Cái gelatin này nó sẽ tan rất là nhanh thôi, cho nên là các bạn chỉ cần cái hỗn hợp này khi nào mà thấy cái gelatin nó tan hết là ok. Rồi, ok, tan hết rồi đấy. Nhanh không? Các bạn thấy nhanh không? Rất nhanh luôn. Mọi người cho ra và mọi người sẽ khuấy cho cái hỗn hợp sữa này nó nguội bớt. Tầm khoảng khi mà nó còn khoảng 50 độ mọi người cho tay vào ấy. Mọi người cho ngón tay vào, mọi người thấy hơi nóng một chút thì mọi người mới có thể làm được bước tiếp theo nhé. Ok, khi cái hỗn hợp sữa và gelatin của các bạn đã nguội bớt thì các bạn sẽ cho mình cái kem tươi whipping cream vào. Sau khi mà các bạn đã trộn đều cái hỗn hợp kem tươi với cả sữa và gelatin rồi thì lúc nãy là 200 sữa và 200 kem tươi đúng không? Bây giờ thì mình sẽ cân ra, chia nửa. Tổng chỗ này đang là 400 này, cộng với cả gelatin thì bây giờ mình sẽ chia nửa ra khoảng tầm 200 nhé. 200ml. Ok. Đây, chúng ta sẽ chia ra một nửa như thế này. Và các bạn sẽ đổ cái hỗn hợp trà xanh này vào thì chúng ta sẽ có được phần chè cúc bạch trà xanh. Khuấy lên, nó sẽ có màu xanh này. Đó. Mọi người sẽ lọc qua một cái rây để cho nó hết tất cả những cái lợn cợn đi và chúng ta sẽ cho vào một cái bát khuôn như thế này. Ok. Vậy là chúng ta đã xong phần chè, phần khúc bạch trà xanh rồi đấy. Tương tự làm như vậy với cả cái phần phô mai mọi người nhá. Lọc qua một cái rây để cho nó hết tất cả những cái lợn cợn. Như vậy là chúng ta cũng xong cái phần khúc bạch phô mai màu trắng. Rồi bây giờ các bạn sẽ đậy nắp lại và chúng ta sẽ cho vào trong tủ lạnh khoảng tầm 4 tiếng để cho cái phần này nó đông lại nhá. Mình biết rằng là đợt này thì các bạn ở nhà và không có nhiều cơ hội để không thể ra ngoài để mà chúng ta đi ăn những cái món mà chúng ta ưa thích được. Cho nên là mình sẽ cố gắng làm nhiều nhất những cái món ăn đơn giản và ngon để cho mọi người có thể cùng làm nhé. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cho hai cái hộp bạch này vào trong tủ lạnh để 4 tiếng để cho nó đông lại ha. Tiếp theo là chúng ta sẽ làm đến phần nước đường nhá. Ở đây thì mình có đường phèn này. Nếu mà các bạn không có đường phèn ấy, thì các bạn dùng đường cát trắng cũng được. Cái này thì các bạn tùy vào việc là các bạn sẽ ăn ngọt nhạt như thế nào thì các bạn sẽ cho cái lượng đường nó tùy vào khẩu vị của mình nhá. Đổ tầm 500ml nước vào và các bạn sẽ đun chảy đến khi cái đường này tan hết là được. Bật bếp lên mà đun hết cái để cái đường phèn này nó tan. Rồi tí nữa mình sẽ nếm xem là nó đã vừa hay chưa. Nếu mà trong trường hợp mình muốn ăn ngọt hơn thì mình cho thêm đường, hoặc mình muốn ăn nhạt hơn thì mình cho thêm nước. Rất là đơn giản. Bình thường ấy, để mà nấu cái nước này thì chúng ta sẽ phải có cả lá dứa nữa. Nhưng mà bây giờ đang giãn cách và mình không mua được lá dứa, cho nên là mình đang có cái này. Đây, mình đang có một cái này là một cái giải pháp thay cho cái lá dứa mọi người ạ. Đây là cái tinh chất lá dứa, giống như kiểu như tinh chất vanilla mọi người kiểu hay cho vào bánh trái ấy. Nhưng mà nói cho mọi người biết nhá là cái tinh chất lá dứa này ăn rất là dở, ăn siêu chán, mùi rất là kinh, mùi như mùi nhựa luôn ấy. Đấy, cho nên là khi mà mọi người cho vào, mọi người chỉ cho 1-2 giọt thôi nhá. Cho thật là ít để cho nó có một cái mùi nhẹ nhất có thể thôi. Đấy, chứ nếu mà mọi người cho nhiều thì ăn nó rất là hắc và không thể ăn được đâu. Đấy, cái mùi này nó giống hết mùi nhựa luôn đấy. Cho mình sẽ chỉ cho một xíu một vài giọt thôi để tạo mùi thơm thôi. Cho nên là nếu mà có lá dứa tươi ấy, thì nó vẫn là cái tuyệt vời nhất. Món chè khúc bạch thì không thể nào thiếu được. Đây là hạnh nhân. Hạnh nhân này thì sẽ là hạnh nhân thái lát, đã được cắt lát như thế này. Mọi người có thể mua ở trong siêu thị về, mọi người rang vàng lên. Nếu mà mọi người không có hạnh nhân ý, thì mọi người có thể dùng lạc rang cũng được. Đó, phần nước đường các bạn chỉ khuấy để cho những cái cục đường phèn ở bên trong này nó tan hết là được chứ. Bình thường nếu mà các bạn dùng cái lá nếp tươi ấy, thì cái nước của các bạn nó sẽ hơi có màu xanh nhẹ, nó sẽ thơm với cả nó đẹp hơn. Nhưng mà tại vì là mình không có lá nếp tươi nên mình dùng cái tinh chất lá nếp ấy, thì mùi nó hơi trong thoảng, cũng khá là thơm. Đó, và chúng ta sẽ để cho sau khi mà cái đường này tan hết thì chúng ta sẽ để cho cái
cái nước này nguội hoàn toàn và cho nó vào trong tủ lạnh để cho nó được mát nhé. Hạnh nhân này thì mọi người cũng thì chỉ cần rang đến khi nó vàng là được rồi, rất là dễ thôi. Ôi dồi ôi các ông bà ơi, quên mất vẫn để lửa to các ông bà ơi. Đi vệ sinh phát chạy ra thì đã cháy bố nó rồi. Ôi thế phải bỏ cái mẻ này đi rồi, phí quá. Rồi khét quá. Được, phải đi rang lại, phí quá. Đấy các bạn ạ, nhiều khi nấu ăn đấy sảnh ra một tí không để ý thôi là có biến ngay, cho nên là đôi khi khi mà mình quay những cái vlog nấu ăn ấy, nhiều khi mình không để ý vẫn bị xảy ra những cái tai nạn như thế này. Lần này thì ngon luôn. Ngon luôn. Yes. Rồi, chúng ta được xong đĩa hạnh nhân rang vàng như thế này. Bây giờ để nguội nha mọi người nhá. Yeah. Ở đây thì bọn mình có một hộp nhãn ngâm. Các bạn có thể tùy nhá, các bạn có thể ăn nhãn, các bạn có thể ăn các loại hoa quả khác, tùy những cái loại quả nào mà các bạn muốn. Ở đây thì chè khúc bạch thì ăn ngon nhẫn là khi mà ăn với cả nhãn. Đây thì mình có cái hộp nhãn như thế này. Rồi cười. Đứng xích vào đây bố chứ. Hi. Đây, mọi người thấy không là sau khoảng tầm 3 tiếng thì cái thạch này nó đã đông cứng lại rồi này. Bây giờ thì mình sẽ có một cô bếp phó, cô ấy sẽ giúp mình cắt thạch. Ở đây thì bọn mình có mấy cái dao răng cưa này. Đấy, dao răng cưa rất là đẹp. Đây, bây giờ chúng ta sẽ đổ phần thạch ra nhá. À không phải phần thạch mà là phần khúc bạch chứ. Nào. Cam ấy, nhìn nè. Không, đây đổ cắt cái này trước. Ok. Cái nào cận này đi. Không lấy á. Nào, rồi. Ok, bây giờ cắt nha, bây giờ bố làm mẫu một chiếc nhá. Nào, con cầm này, con cắt thẳng xuống một cái. Ấn từ trên xuống. Đó. Được chưa? Làm được không? Con nhìn này. Đó, thế là chúng ta đã được một miếng thạch rồi. Đấy, làm tương tự giống bố. Làm giúp bố nào. Không, làm các xi vào đây. Rồi, đấy, con ấn đi. Ấn từ trên xuống. Đúng rồi, có một cái tay ở trên. Rồi, quá. Rồi, tiếp một miếng như vậy nữa, nhấc con dao lên. Ôi, nó dính luôn vào đây dài. Cưng quá. Nào, tiếp nào. Từ từ, bình tĩnh. Đây. Tiếp nào, ấn xuống. Quá giỏi. Hay là nó càng đâm hơi nhiều. Nào, thì chúng ta sẽ cắt nó vuông nhỏ ra. Đi Cam cắt này, nhìn bố một lần đã. Cắt một lần. Đấy. Cắt lần thứ hai. Đấy, có làm được không? Nào, làm nhỏ ra nhá. Đấy. Thế này à? Đúng rồi, con cắt đi. Đúng rồi. Cắt tiếp nào. Dính cho vào đây. Cắt tiếp nào. Đúng rồi. Ok, xong rồi. Thank you. Bây giờ chúng ta sẽ múc hai cái khúc bạch đây mọi người này, trà xanh với cả phô mai đây rồi. Bây giờ Cam sẽ múc cho vào bát đi, giúp bố nào. Giỏi thế nhờ. Cho vào bát cơ mà, sao lại cho vào nồi nước đường? Trời ơi. Đây, cho vào bát trước mặt con này này. Đấy, con múc nhẹ nhàng thôi, không nó vỡ hết. Múc đi. Thôi bóc tay cũng được. Rồi, bóc tay thì cho nhanh. Sau đó thì sẽ cho khoảng tầm 3 quả nhãn vào đây. Một bát chè này. Khéo léo nhá, không đổ ra ngoài nữa là mất ăn đấy nhá. Nha. Đúng rồi. Wow. Một muôi nữa đi. Khó không? Có khó làm không? Rồi, cho mỗi bên một muôi nữa. Ít hạnh nhân bên trên. Rồi. Ok, bát bên kia nữa. Ok, vậy là xong rồi. Mời mẹ ăn chè. Đúng rồi. Cẩn thận, cầm ra bàn. Hơi nặng. Nặng đâu mà, nó nhẹ nào đây. Thế rồi, bố rút một đoạn đường. Đấy. Bây giờ con cầm ra bàn, cầm ra nốt. Đúng rồi. Đi ra.
Trời ơi. Ở đây mẹ đứng đây ăn cũng được. Thôi cầm ra bàn kệ. Cầm ra bàn. Cũng hơi. Ừ. Đấy, còn một bát trên kia nữa lấy nốt cho bố. Khẩn trương. Bê chắc cẩn thận nhá. Đổ xuống thảm là mẹ vui lắm đấy. Đổ xuống thảm là mẹ hạnh phúc lắm đấy. Chung ở nhà ở đây mà ngồi xanh bọn mình vừa mới quay vlog xong. Rồi Rồi. quay công việc xong. Nào rồi mẹ còn lấy cái thìa nốt ở trên đảo bếp nữa. Khẩn trương đã xong đâu. Cố lên không lười. Đó, lấy cái thìa. Rồi, đưa cho mẹ. Con mời mẹ. Quá ngoan luôn, ngoan nhất nhà. Trông rất là ngon đúng không? Cái này mà có thêm hạt é nữa thì ngon lắm. Nhưng mà nhà mình hôm nay lại hết hạt é mất rồi. Nha, mẹ thẩm nhá. Chè khúc bạch của bố Kiên thì đã được ăn rất nhiều lần rồi. Nhưng mà hôm nay không có lá nếp, không có hạt é. Đấy, cho nên là bị hạn chế bởi mấy cái đấy. Mà thiếu mùi là nếp mình đỡ bớt ngon hơn đấy. Nhưng mà cái trắng này hôm nay ngậy này. Tại vì cho nhiều phô mai á. Ngon không? Ngon. Ngọt ngon. Nói chung thì đây là một món chè rất là dễ làm và ngon nữa. Dạ. Bye. Chả thấy đâu cả. Alo. Ăn miếng chè. Ăn đi cho tôi mừng năn nỉ đấy. Năn nỉ. Chạy đi mất rồi. Ok, nếu mà mọi người mình hy vọng rằng là mọi người sẽ làm thử theo món ăn này. Và nếu mà mọi người có làm thì hãy chụp ảnh lại và tag mình vào nhé.